Hey yo, xin chào các thượng đế. Hôm nay xin đẹp muốn giới thiệu đến các thượng đế tẩu thủy tinh TTT23. Được chế tác từ thủy tinh dày đến 5mm, đảm bảo độ bền bỉ và khả năng chịu lực tốt. Chất liệu thủy tinh này không chỉ đảm bảo an toàn cho sức khỏe người dùng mà còn dễ dàng vệ sinh, giúp duy trì sự sạch sẽ và tinh khiết sau mỗi lần sử dụng. Với độ dày 5mm của tẩu mang lại cảm giác chắc chắn và yên tâm trong suốt quá trình sử dụng. Với chiều dài 17cm, đường kính 5cm, tẩu TTT23 có kích thước nhỏ gọn tiện lợi và có thể mang theo sử dụng bất kỳ đâu. TTT23 lấy cảm hứng từ các rặng san hô dưới biển, với sự pha trộn sắc tím bắt mắt tạo nên một sản phẩm vừa thẩm mỹ vừa nghệ thuật. Tẩu có chỗ cầm tiện lợi, giúp người sử dụng dễ dàng thao tác và không lo trượt tay. Một trong những ưu điểm nổi bật của TT23 chính là buồng nước lọc sạch. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Xin đề 420 tiếp hay phụ kiện chất nâng tầm mọi trải nghiệm của bạn.